cả trung bình làm khá là dễ. Nếu mấy câu phân loại thì chỉ ở mức từ vựng thôi, còn cấu trúc năm nay kiểm tra dễ. Với cả bài đọc cũng dễ. Em nghĩ sẽ được 7,5-8 điểm. Chiều 17 tháng 7 thí sinh thi vào lớp 10 ở Hà Nội thi môn ngoại ngữ. Khác năm trước, năm nay đề thi ra theo hình thức trắc nghiệm với thời gian làm bài 60 phút và được bố trí vào buổi chiều để giảm bớt căng thẳng do nóng nắng năm trước. Theo thứ tự thí sinh sẽ thi toán trước ngoại ngữ. Chỉ có một câu tương đối khó, còn lại để dễ. Chỉ cần 30 phút là làm xong, một học sinh dự thi tại điểm trường Trung học cơ sở Yên Hòa, Hà Nội cho biết. Tại điểm trường Trung học phổ thông Phan Đình Phùng, các thí sinh sau khi kết thúc môn thi đều nhận định đề tiếng Anh năm nay dễ, nhưng lại lo lắng sẽ tăng điểm chuẩn vì có thể mặt bằng điểm sẽ cao. Em Huyền Anh, học sinh trường Trung học cơ sở Thanh Quan cho biết, em nghĩ mình sẽ được khoảng 9 điểm vì đề năm nay dễ hơn lúc ôn thi nhiều. Em làm bài với tâm lý thoải mái. Các câu ngữ pháp hướng tới học sinh trung bình đại trà nhiều hơn. Em nghĩ với đề này sẽ khó phân loại học sinh vì ai cũng sẽ đạt từ 8 đến 9 điểm. Phần phân loại nằm ở từ vựng. Em sợ sàn điểm cao thì sẽ nâng điểm chuẩn lên, đề dễ nhưng khó đậu. Em Trang, Cầu Giấy nhận định. Tại điểm thi trường Trung học phổ thông Việt Đức, nhiều thí sinh ra về với nụ cười trên môi. Rất nhiều học sinh cho biết đề dễ, có em nói chỉ làm 15 phút là xong. Thí sinh Nguyễn Dương, trường Trung học cơ sở và Trung học phổ thông Lomonosov, cho biết em thấy đề thi chính thức còn dễ hơn đề khảo sát. Thí sinh Trần Ngọc Linh, trường Trung học cơ sở Tân Định làm bài rất tốt, nhưng tỏ ra khá lo lắng vì con sợ đề dễ nhiều bạn làm tốt được điểm cao. Trước đó vào đầu giờ, tâm trạng phụ huynh và thí sinh khá thoải mái hơn, do đề thi ngữ văn buổi sáng vừa sức thí sinh. Chị Bùi Thị Hiếu có con thi tại điểm thi trường Trung học cơ sở Việt Đức cho biết, tối hôm qua cháu vừa ôn văn vừa khóc. Mẹ hỏi làm sao nhất định không nói. Mình biết là cháu bị áp lực, nên chỉ động viên con bình tĩnh đến ngày thi tự dưng sẽ nhớ ra hết kiến thức. Sáng nay con trúng tủ đề văn nên giải tỏa được áp lực. Anh Đoàn Mạnh Duy, quận Hoàng Mai chia sẻ, con tôi giỏi toán và anh hơn, còn hơi ngại môn văn, nhưng sáng nay ra cổng cười tươi rồi. Con thi xong tôi không bao giờ hỏi có làm tốt không. Tôi luôn nói con cứ làm hết sức, thi xong cả nhà mình đi du lịch. Nhận xét về đề tiếng Anh, cô Khánh Linh, tổ trưởng tổ tiếng Anh trường Trung học phổ thông Einstein, Hà Nội cho rằng đề vừa sức, không có nhiều câu đánh đố, tập trung kiểm tra kiến thức cơ bản trong phạm vi chương trình cấp 2. Về mặt ngữ pháp, phần trắc nghiệm chọn đáp án, đề thi tập trung vào các kiến thức ở mức độ nhận biết, thông hiểu và là những dạng câu hỏi khá quen thuộc với học sinh. Phần viết lại câu tập trung vào phần so sánh, thì của động từ, câu bị động, câu điều kiện và câu gián tiếp khó hơn một chút, học sinh cần nắm chắc kiến thức và phải suy luận để chọn đáp án. Về phần từ vựng, không có nhiều từ vựng khó học sinh chăm chỉ, thuộc từ vựng trong chương trình cấp 2 sẽ làm được phần này mà không gặp nhiều khó khăn. Đề thi chỉ có phần bài đọc điền và bài đọc hiểu sẽ là phần khó hơn với học sinh vì các bạn cần hiểu được bối cảnh câu để chọn đáp án. Các câu hỏi đa số là dạng vận dụng thấp hơi khó. Theo cô Khánh Linh, học sinh nắm vững kiến thức cơ bản có thể đạt điểm 7 đến 8, những học sinh khá, giỏi dễ dàng đạt điểm 9,10. Em tên là Nguyễn Phương Ngân ạ. Ngân ơi, em đánh giá đề thi tiếng Anh năm nay thế nào? Đề cơ bản là dễ ạ. Bản thân em dự kiến là với năng lực của mình thì em sẽ được khoảng bao nhiêu điểm? Em được 7 điểm. Có tự tin là sẽ có thể có kết quả tốt để cho kỳ thi này không? Có ạ. Chúc em may mắn cho những môn thi tiếp theo. Vâng ạ, em cảm ơn.